Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả quý vị đang đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Và quý vị khán giả hãy nhớ giờ phát sóng của chương trình chúng tôi. Chương trình Đấu Trường Võ Nhạc được phát sóng vào lúc 19h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã trải qua 4 đêm thi của vòng đầu tiên, đó chính là vòng thượng đài. Và chúng ta đã lựa chọn ra được 16 nhóm thí sinh xuất sắc nhất để đến với vòng 2 ngày hôm nay, đó chính là vòng tranh tài. Vòng 2 với tên gọi tranh tài. Trong vòng này, 16 nhóm sẽ tiếp tục chia thành 4 bảng A, B, C, D. Mỗi bảng còn lại 4 nhóm. Sẽ có 4 chủ đề thi đưa ra thử thách các nhóm. Chủ đề 1, tái hiện lại một nhân vật hoặc một phân cảnh trong phim bất hủ nổi tiếng. Chủ đề 2, biểu diễn trên nền nhạc những ca khúc Việt Nam. Chủ đề 3, thể hiện hình ảnh đặc trưng của các quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc, Việt Nam, Thái Lan. Chủ đề 4, mô phỏng đặc trưng của các loài vật, cách thức chấm điểm. Sau khi kết thúc 4 phần trình diễn, ban giám khảo sẽ chấm điểm từng nhóm, lấy điểm trung bình trên thang điểm 10. Hai nhóm có số điểm cao nhất sẽ trở thành nhóm an toàn. Hai nhóm còn lại bước vào vòng nguy hiểm. Sau đó 101 khán giả tại trường quay bình chọn một lần duy nhất cho một nhóm mà họ yêu thích. Nhóm có số phiếu bình chọn thấp nhất sẽ bị loại. Sau 4 bảng thi, 12 nhóm sẽ bước vào vòng tiếp theo. Và bộ phim gì sẽ được tái hiện trong ngày hôm nay, chúng ta sẽ biết ở phần sau của chương trình. Nhưng trước hết, một thành phần rất quan trọng của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc sẽ được giới thiệu. Ban giám khảo đầu tiên sẽ được giới thiệu biên đạo múa John Huy Trần. Xin được giới thiệu võ sư diễn viên hành động Gemma Nguyễn. Và giám khảo nữ xinh đẹp siêu mẫu Minh Tu. Và như thường lệ, mỗi đêm thi của chúng ta sẽ đón chào một giám khảo khách mời. Và giám khảo ngày hôm nay là một nữ diễn viên rất là xinh đẹp. Xin được chào đón nữ giám khảo khách mời, diễn viên Ninh Dương Lan Ngọc. Lần đầu tiên thì Thúy Vân xin được thay mặt cho chương trình gửi lời cảm ơn đến chị Ninh Dương Lan Ngọc đã nhận lời làm ban giám khảo khách mời cho chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Trong quá trình đóng phim, các cảnh hành động nè hoặc là liên quan đến võ thuật thì tất nhiên là cái quá trình quay nó sẽ khó khăn hơn những cái cảnh bình thường, đúng không chị? Đúng rồi. Thì có thể chia sẻ một tí xíu về những cái trải nghiệm của chị khi mà quay những cái cảnh đó. Có một độ thì Ngọc đã tham gia một bộ phim hành động là bộ phim Găng Tay Đỏ. Thì trong bộ phim đó Ngọc phải tập võ trong vòng 3 tháng thôi. Thật sự mà nói có 3 tháng thì nó sẽ không là gì so với những người mà người ta đã khổ luyện một thời gian dài. Có một cái cảnh quay là chị phải thực hiện tới 15 lần. Chỉ là đá thôi, một cú đá xoay như vậy. Mà coi như bây giờ là chuyên nghiệp luôn, là đá một lần luôn, đúng không này chị? là đá sơ sơ đi, coi chơi cho vui vậy thôi. Chứ còn ở trong đó là mình phải bay lên để đá một bạn, xong rồi quay ra đằng sau, đá móc ra đằng sau vậy nữa nè. Là quay tới 15 lần. 15 lần. Mà sức khỏe thì lúc đó không được bảo đảm nhiều. Với lại mình cũng quay đêm nhiều, đúng không chị? Đúng rồi. Dạ, rất là khó khăn đúng không? Bởi vậy mới thấy là các thí sinh của chương trình của chúng ta cũng đã phải khổ luyện rất là nhiều để có được một tiết mục mà mang 3 yếu tố, cả võ thuật, âm nhạc và vũ đạo nữa. Nên chúc cho tất cả các đội thi của ngày hôm nay của chúng ta làm thật là tốt. Thank you. Xin cảm ơn chị rất nhiều. Và chúng ta sẽ quay trở về ghế giám khảo nha. Xin mời chị.
đầu tiên sẽ là phần trình diễn của nhóm Vô Vi Nam 1938. Họ là những người đã gây ấn tượng ở vòng đầu tiên với phong cách vô cùng mạnh mẽ. Và trong đêm thi ngày hôm nay, họ đã lựa chọn một phân cảnh trong một bộ phim hành động rất nổi tiếng của Việt Nam. Và để xem họ sẽ thể hiện phân cảnh này như thế nào nhé. Qua vòng thượng đài vừa rồi thì nhóm mình cảm thấy là các nhóm trong chương trình, đặc biệt là các nhóm cho bảng A đã thể hiện rất tốt phần thi của họ. Thì nhóm nào cũng có một cái thế mạnh riêng. Sau khi hoàn thành phần thi thì nhóm cũng cảm thấy hài lòng với bài diễn của mình khoảng 70% so với cái yêu cầu mà biên đạo đưa ra. Tuy là có một số lỗi là về kỹ thuật, có những cái nhận xét của ban giám khảo thì nhóm qua đó cũng rút được rất là nhiều kinh nghiệm để mà áp dụng vào vòng sau. Khi mà Giao biết Giao sẽ là người biên đạo cho nhóm Vô Vi Nam 1938 thì rất là áp lực. Tại vì vòng đầu mọi người làm quá tốt, vòng 2 phải hơn vòng 1. Đó là cái mà Giao đang rất là hoang mang. Chào mọi người, hôm nay Giao mang đến chủ đề vòng 2 đến cho mọi người nha. Thì mọi người có biết chủ đề vòng 2 của mình là gì không? Là gì vậy cô? Để coi nha. Chủ đề vòng 2, bảng A, phim ảnh, tái hiện lại nhân vật hoặc phân cảnh trong một bộ phim. Khi mà Giao nhận được cái chủ đề của vòng 2 thì oh wow, đây không phải là một cái chủ đề dễ. Em sợ cái này mình làm gì? Không sao. Vô Vi Nam không có gì khó. Có là Sau khi nhận được chủ đề của vòng 2 là phim ảnh thì nhóm vô cùng bất ngờ và cũng rất là phấn khích. Bởi vì thứ nhất là các thành viên trong nhóm có thể hóa thân thành những nhân vật chính trong phim. Thứ hai là nhóm đã tìm được một bộ phim mà các phân cảnh của bộ phim có sử dụng đoạn thế của Vô Vi Nam. 5, 6, 7, 1, 2, 3. Giao đang thử thách nhóm bằng những cái động tác nặng và ở dưới sàn. Và nó dùng rất là nhiều lực trong đó, pha chung với vũ đạo nữa. Giao muốn mọi người phải làm tốt, cực tốt và phải nén người lại cực tốt. nội dung và tình tiết phim là cái điều cơ bản mà nhóm phải thể hiện ở cái vòng 2 này. Tuy nhiên đối với bộ phim Dòng Máu Anh Hùng, nhóm muốn thổi một cái làn gió mới vào cái tình tiết của phim. Đây cũng là một cái sáng tạo của nhóm để cho mọi người luôn nhớ và ủng hộ nhóm hơn. Nhóm đã tập luyện và trau chuốt nhiều cho vũ đạo ở vòng 2. Bên cạnh đó, nhóm cũng thể hiện nhiều hơn những đặc trưng, những đòn thế của Vô Vi Nam, như là đưa ra nhiều những bài đối kháng và muốn đưa những cái binh khí đơn giản, gần gũi với đời sống và phù hợp với nội dung mà nhóm muốn thể hiện. Nhóm sẽ cố gắng thể hiện hết sức, đem đến cho người xem một tiết mục thật hào hùng và sôi động. Mong là nhóm sẽ làm thật là tốt. Các nhóm khán nên chè chừng nhóm Vô Vi Nam 1938 nhé.
Tàn nhẫn quá. Và đây là nhóm Vô Vi Nam 1938. Cho Vân hỏi là cả nhóm các bạn đã xem bộ phim Dòng Máu Anh Hùng hết đúng không ạ? Tất cả các bạn. Thì cái cảnh nào mà các bạn yêu thích nhất trong phim để mà tái hiện cho cái tiết mục này? Dạ, trước hết thì Vô Vi Nam 1938 xin gửi lời chào đến ban giám khảo và toàn thể mọi người có mặt ở đây ạ. Dạ, cảnh mà chúng em yêu thích nhất đó là cái cảnh mà nam chính và nữ chính vượt qua mọi thử thách khó khăn và cuối cùng là đã đến được với nhau. Nhưng mà ở trong cái bài diễn của tụi em thì tụi em muốn là sau khi nữ chính vùng vẫy trong cái ác và nam chính cũng đã vùng vẫy trong cái sự cắn rứt giữa thiện và ác, thì nam chính đã hy sinh để cho nữ chính cảm thấy là cuộc đời này sẽ nhớ đến một cái gì đó mà nó ray rứt để cho có cái cảm giác cao trào. Và chúng ta sẽ đến với phần nhận xét của ban giám khảo nhé. Đầu tiên thì Thúy Vân xin được mời giám khảo John Huy Trần. Bình thường anh thì rất là khó với cái bài đầu tiên, tại mình sẽ biết cái level cho các tiết mục tiếp theo. Nhưng mà sau khi xem cái bài này, wow, rất là tuyệt vời. Từ đầu đến cuối nó không có một giây, một phần nào anh thấy nó bị chán. Rất là hay, rất là giải trí, rất là sáng tạo. Cái phần đầu lúc hai bạn chính anh sẽ nói là múa với nhau với động tác võ thuật. Mình không bao giờ nghĩ là nếu mà mình thấy võ thuật như vậy nó sẽ có một cái cảm giác hơi lãng mạn và vui vẻ như vậy. Nhưng mà tụi em thể hiện cái đó, tụi em làm được. Và sau đó mấy cái động tác và mấy cái đội hình lúc mình có 3 bạn chính ở giữa, xong mấy bạn xung quanh. Yeah, rất là đẹp. Nó có một cái tổ hợp võ thuật ở trong, xong ở ngoài có một cái tổ hợp nhảy múa. Rất là đẹp, rất là hay. Sau đó tụi em gom vô, bất ngờ lắm. Boom, boom, một cái đội hình tiếp, đẹp. Và cái phần anh ngạc nhiên nhất là cái phần diễn xuất của tụi em. Tại anh sợ nếu mà mình không có quen lắm, vì nó sẽ bị hơi quê, tụi em hiểu không? Nhưng tụi em diễn rất là thật. Tụi em diễn tự nhiên, tụi em diễn tới luôn nhá. Và cái phần cuối lúc nữ chính ôm cái đầu xong khóc xong buông ra, cái đầu của nam cũng rập xuống một cái là trời ơi. Cái đầu đúng không? Cái đầu của anh có sao không vậy? Nó đang muốn hỏi thăm đó. Và em đã nói là tụi em muốn xếp mấy cái cao trào, đúng không? Tụi em có rất là nhiều cao trào trong cái bài này, về võ thuật, về âm nhạc, về nhảy múa. Chúc mừng các em và chúc mừng biên đạo Giao Giao đã làm một cái tiết mục rất là hay. Xin cảm ơn giám khảo John Huy Trần. Và xin mời giám khảo Gemma Nguyễn. Gemma thấy các em chọn cái phim này rất là hợp lý. It works with your strong points. Thấy rõ cái thế mạnh của các bạn. Cái thế mạnh của các em. Chị bị thu hút vô cái bài trình diễn này, em acting quá là hay. Cái khúc cuối đó em ôm ảnh đó, trời, chị thấy ôi anh cắt hành trong đây vậy, sao cái mắt mình chảy nước ra vậy. Chị thấy hay quá. Chị bây giờ cho ý kiến cái khúc đầu á, khi em diễn với nhau, cái khúc mà ảnh nó múa võ đó, nó hơi bị off một chút, nó không có được đều lắm, chút xíu thôi nha. Cẩn thận cái khúc đó. Phần mà đi slow mo á, wow, quá đẹp luôn. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Gemma Nguyễn. Và xin mời Sư Mộng Minh Tú. Thứ nhất á là khi là một người ngồi ở đây coi á, thì cái tiết mục này á, nó có câu chuyện. Và cái thực sự mà mình ngạc nhiên đó là cái các bạn diễn tả trên gương mặt. Từ cái lúc mà từ đầu như là nữ chính chuẩn bị tự tử đúng không? Cho đến lúc bạn nam chạy ra can. Rồi lúc đầu á mình hơi thắc mắc, mình có hỏi anh John á là tại sao mà mình bận áo bà ba mà lại make up cái môi đậm như vậy. Thì bây giờ mình đã hiểu á, là nhìn nó dữ, không nhận là nhìn phe ác, nó ác thiệt luôn ấy. Ở đây á mình cũng muốn nói là trang phục chọn rất là đẹp, nó đúng với cái câu chuyện mà các bạn mang lại. Chúc mừng các bạn có một tiết mục khá là hấp dẫn. Xin cảm ơn giám khảo Minh Tú. Và cuối cùng xin mời giám khảo khách mời, xin mời chị Lan Ngọc. Nãy giờ mọi người nói hết trơn rồi, thật sự là Ngọc cũng không còn gì để mà nói nữa. Chị biết là
nói lên về cái cảm giác của mình khi mà được coi cái tiết mục này. Đó là Ngọc sướng đến độ mà Ngọc cào cái móng tay Ngọc bây giờ xúc luôn cái phân sơn trên mặt. Thật sự là không có một điểm nào mà mình phải rời mắt hết trơn hết. Mọi thứ từ bài cho đến cách các bạn diễn rồi thể hiện trên gương mặt như thế nào, pha ác đó, bà bằng nữ đi ra máu thật là máu luôn. Rồi cái cô gái mà đóng nữ chính đến cái đoạn cuối cùng á, Ngọc rất là sợ, rất là lo luôn á, là không biết bạn sẽ chuyển cái cách nào. Tại vì đôi khi á, thì mọi người hay thường nghĩ là học võ thì mình sẽ bị cứng, nhưng mà không, bạn đã làm được cái điều đó, diễn xuất như thế nào giống y như một cái diễn viên múa thật sự đang thể hiện cái tiết mục của mình. Và lần cuối nữa mà Ngọc muốn hỏi đó là không biết bạn nam đập đầu xong rồi có bị gì nữa không? Tinh thần có ổn không em? Mình ổn hả em? Cũng rất là ổn. Tuy là ở trong lúc mình tập là cũng không có cái cảnh này, nhưng mà cái này là đây là diễn xuất thật sự ạ. Cái đoạn la lên cũng muốn khóc lắm chứ bộ. Cái đoạn mà bạn nữ cuối cùng chạy lại la ôm bạn nam, nếu mà tiếc một cái là nếu mà không đập đầu bạn nam thì chắc là lúc đó Ngọc khóc rồi. Nhưng mà thật sự là sướng lắm, coi mà đã cực kỳ luôn. Và chắc chắn là số điểm của các bạn rất là cao. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Vâng, và chúng ta đã có một tiết mục mở màn của nhóm Vovinam 1938. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần chấm điểm của ban giám khảo. Nhưng ở vòng này thì các bạn sẽ không biết được điểm của ban giám khảo cho đến cuối chương trình. Và bây giờ xin mời ban giám khảo sẽ chấm điểm cho nhóm Vovinam 1938. Xin mời. Vâng, xin được cảm ơn nhóm Vovinam 1938. Xin chào các bạn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần thi của nhóm thí sinh thứ hai. Khác với màu sắc ấn tượng của bộ phim Dòng máu anh hùng, thì nhóm thứ hai sẽ mang lại cho chúng ta một màu sắc hiện đại, trẻ trung hơn. Và bây giờ hãy cùng chào đón phần trình diễn của nhóm 2 giờ sáng. Sau khi kết thúc cuộc thi ở vòng 1 thì nhóm chúng tôi cảm thấy rất là vui và rất là may mắn khi được vào vòng trong. Nhưng bên cạnh đó, nhóm chúng tôi vẫn cảm thấy rất là lo lắng vì nhóm chúng tôi đã có một số thành viên không thể tham gia được. Vẫn có một số bạn suy nghĩ lại và quyết định tham gia tiếp, chơi tiếp, cháy tiếp cùng với nhóm của mình ở vòng 2. Nhóm vẫn sẽ cố gắng hết sức mình để đi thật sâu vào trong chương trình. Chúng tôi sẽ vượt qua tất cả. Yeah! Rồi, vô vòng 2 rồi phải không? Yeah. Có cái này bí mật cho mọi người nè. Chủ đề của vòng này. Chúc mừng mọi người đã trúng số chủ đề phim ảnh. Chúng tôi nhận được chủ đề của vòng 2 là chủ đề phim ảnh. Đội chúng tôi rất là lo lắng vì không biết chọn bộ phim nào cho phù hợp. Diễn diễn được, mọi người thử nghĩ coi. Siêu nhân giao đi, đánh đấm nhiều. Thôi. Còn ai nữa không? Phim kiếm hiệp. Phim có giọt của tôi mặt trăng. Hậu vệ mặt trời. Tuy nhiên, biên đạo đã đề xuất cho chúng tôi một bộ phim và chúng tôi cảm thấy rất là hào hứng và thích thú. Thôi dạ anh có cái này nè, anh có cái này nè. Đảm bảo hợp với mọi người luôn, chắc chắn hợp luôn. Em chưa 18. Em chưa 18. Wow. Lý do mà mình chọn bộ phim Em chưa 18 cho nhóm 2 giờ sáng á, là mình muốn có một cái cảm nhận khác về phim ảnh khi mà ứng dụng võ vào. Tại vì hầu như á, thường mà nghe tới chủ đề phim ảnh mà cho thể loại võ nhạc á, thì người ta thường chỉ nghĩ tới những phim cổ trang kiểu đánh nhau rất là hoành tráng. Thì mình muốn mang đến một cái màu sắc vui tươi, hài hước và trẻ trung cho cái bộ môn taekwondo ở trong cái vòng thi lần này. Ok, vậy quyết định là chuyển Em chưa 18 nha. Ok, quyết tâm 1, 2, 3. Yeah! Khi mình chọn cái phim Em chưa 18 cho nhóm 2 giờ sáng á, thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Đó là
Cứ ngày này lên á thì tập thiếu người, ngày sau phải dạy lại nên rất là khó để mọi người theo kịp. 5, 6, 7, 8. Bum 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 bum. Rồi, chính xác. Rồi, 4, 2 nè. 1. Em. Nè, đủ tấn nè. Đây, tấn xuống. Rồi. Cũng trong cái tình huống khó khăn đó thì lại thấy được là mọi người tinh thần chiến đấu rất là cao. Trong quá trình tập luyện thì chúng tôi thấy rất là vui vẻ và hào hứng. Trùng hợp lần sau nhóm có 2 bạn nữ cũng chưa đủ 18 tuổi. Có thể đây sẽ là vũ khí bí mật của 2 giờ sáng trong vòng 2. Và bây giờ đội 2 giờ sáng đã sẵn sàng tỏa sáng trong vòng tranh tài của đấu trường võ nhạc. Mọi người hãy chờ xem. 1, 2, 3, yeah! Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Mình đến với nhau thì có gì là sai. Mà không phải ai, mình cũng bừa bãi. Mà càng càng nhiều quá, hóa ra là người thải. Mặc dù em có đẹp, mặc dù em có xinh. Cho đôi mắt của em thật lung linh. Nhưng mà em chưa 18, người anh đau giác. Không phải ta cuộc tình, nhưng chờ đừng có tham. Có những phút suy tư thật xa xăm, những ước muốn tâm tư tuổi 18. Thế giới mới bao la ở ngoài kia, nắng hay mưa rông chờ ta. Sẽ đến lúc ta vô tình gặp ai, thấy những tâm tư mình trốn giấu. Nếu biết trước yêu ai vào ngày mai, đúng sai sẽ không nhận ra. Lần đầu được ngồi bên em, yeah. This is my first time. Lần đầu được chạm môi hát la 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 la. My first time. Lần đầu được cầm tay em, oh oh. This is my first time. Và thấy trái tim mong như yêu đời. Hey. Come on baby. Đôi ta sẽ bên nhau khi đêm về. La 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 la. Oh. Come on baby. Cho nhau hết say khi đêm về. La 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 la. Và đây là nhóm 2 giờ sáng. Các bạn có thể chia sẻ về cái tiết mục này của mình, vì sao các bạn được biên đạo lựa chọn cho bộ phim Em Chưa 18? Trong quá trình tập luyện thì mình có cái khó khăn nào không? Xin chào ban giám khảo. Khi mà nhận được cái chủ đề của vòng 2 á là phim thì tụi em tranh cãi nhau rất là nhiều. Đó là có bạn thì thích làm phim cổ trang để đánh nhau cho nó hoành tráng. Có bạn thì lại thích những cái phim mà siêu nhân. Nhưng mà tụi em được anh biên đạo là anh Hào có tư vấn luôn. Đó là anh Hào muốn tụi em đưa tới một cái màu mới. Đó là một bộ phim mà nó không liên quan gì tới võ hết, nhưng mà mình có thể áp dụng được võ vào đó để tạo một cái màu sắc mới, một cái tư tưởng mới hơn nữa. Dạ, cái hoàn cảnh câu chuyện của tụi em đó là ở trong công viên là có mấy anh chàng đẹp trai đang tập thể dục. Thì em mới thấy là có 2 cô bé cũng đẹp gái chút chút đi ngang qua. Thì nói vậy thôi là bị đánh rồi đó.
Thì mấy chàng trai này mới tới để mà làm quen. Mấy cô này không chịu. Rồi mấy anh này thì cứ nhây. Rồi cái cô thì vô tình phát hiện ra cái cô bé này chưa đủ 18 tuổi. Mà cái cô lại quá dữ dằn thì cái cô đánh cho một trận tơi bời. Xin mời giám khảo Ninh Dương Lan Ngọc. Chị nhận xét về phần trình diễn vừa rồi như thế nào ạ? Thật sự mà nói là trước lúc mà các bạn ra biểu diễn á, thì Minh Tú có nói với Ngọc đây là một cái đội gặp rất là nhiều khó khăn. Mọi người chưa có đoàn kết cùng với nhau, chưa có làm việc nhóm được cùng với nhau, chưa có hết mình với lại cái cuộc thi này. Nên thành ra là khi mà chị coi cái phần biểu diễn của mấy em á, chị thấy được điều đó. Thật sự là nó chưa có máu lửa và nó chưa có nhiệt huyết. Và có thêm một điều đáng tiếc nữa, đó là cái việc mà mình theo nhạc á, mình chưa có luôn. Nên thành ra là những cái đoạn mà múa group cùng với nhau á, tự nhiên thấy cái sự chệch choạc nhiều lắm. Rồi một phần nữa là mình đang với chủ đề là phim ảnh, thì mình chỉ mới lấy cái cảm hứng từ phim Em Chưa 18 thôi, chứ chưa thấy rõ được cái câu chuyện ở trong cái màn biểu diễn này. Chị chỉ hy vọng là nếu mà có một cái cơ hội tiếp theo để mà mấy em được vào vòng trong nữa, thì mình nên cố gắng hết mình hơn nữa để mà có thể đi được tới vòng cuối cùng. Chúc mọi người may mắn. Cảm ơn ạ. Xin cảm ơn giám khảo, cảm mời chị Lan Ngọc. Và xin mời giám khảo Minh Tú. Là thấy vòng này mọi người có đầu tư về trang phục. Mình thấy được cái cốt truyện mà các bạn mang ra. Có nghĩa là các bạn lấy cái cảm hứng là từ phim Em Chưa 18, cho nên trang phục của các bạn nó phù hợp. Nhưng rất tiếc có nhiều cái mình cần phải nói. Đầu tiên là cái diễn xuất của các bạn. Hai bạn nữ hầu như là các bạn không toát ra được cái vẻ Em Chưa 18. Đó có nghĩa còn lứa tuổi học sinh. Nó chưa thấy được cái sự hồn nhiên, mà thấy nó rất là buồn. Nhưng mà trong cái team này có một bạn diễn thần thái, cái cảm xúc, biểu lộ cảm xúc ổn, đó là cái bạn bận cái bộ đồ xanh lá cây. Không, cái này mình chia sẻ về cái cảm nhận của mình khi mình xem, thì mình thấy là bạn biểu cảm được cái cảm hứng đó. Còn về những cái động tác á, thì mình vẫn chưa thấy nó nhiều có động tác võ. Nó chỉ như là một bài nhảy múa đồng đội thôi, chứ chưa thấy thực sự hấp dẫn. Trong khi những cái tiết mục á, cái âm nhạc á, cái bài nó rất là cao trào, nhưng mà mình chưa có thấy cái lửa ở trong đó. Có một cái cuối cùng nó dễ thương là cái bạn áo vàng, cái kết thúc cái câu chuyện đó so cute, nó dễ thương. Còn lại thì nó vẫn thiếu khá là nhiều. Theo mình thấy là thiếu khá là nhiều. Nhưng mà cũng chúc mừng các bạn đã vượt qua được cái vòng thử thách này. Cảm ơn. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Và xin mời giám khảo Trâm An Nguyễn. Cái tiết mục này chị hơi thất vọng về cái võ thuật của các em. Tại vì vòng trước á, thì cái võ thuật mạnh hơn. Chị thấy là cái sự lo quá cho nên không có chú ý cái võ thuật. Cái khúc nhiều cái đá của em á, nó không có mạnh, nó nghĩa là nó chỉ giơ lên rồi bỏ xuống vậy thôi. Không có lực. Bây giờ em đá cái side kick cho example nha, là khi em đá em phải co cái chân vô, đá ra mạnh rồi mới co vô lại, mà thật ra em chỉ là đá ra vậy thôi, nó chỉ là cho cái shape vậy thôi rồi bỏ xuống là chị không thấy là có sức rồi nha. Nhưng mà chị xin tính muốn khen á là cái khúc đá mấy cái bảng gỗ đó, thì cái đó cũng khá lạ, nghĩa là cái khúc đánh nhau á, là chị thấy bỏ cái đó vô thì nó lạ hơn chút, chị thích cái đó. Nhưng mà thật ra thì nó hơi bị lung tung một chút, thì là mình không có tập trung một người, nghĩa là nó hơi tùm lum la một chút xíu á, cho nên làm sao lần sau á làm cho nó rõ hơn một chút. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Trâm An Nguyễn. Và cuối cùng xin mời anh John Huy Trần. Anh sẽ nói hơi khác một chút xíu nha. Anh nhớ cái ngày casting, cái ngày cast lúc mấy tháng trước, cái lần đầu tiên anh gặp các em nhé. Tụi em đầy cảm xúc, rất là nhiều đam mê và nhiều lửa. Ok, nhớ không? Nhớ cái ngày đó không? Bây giờ mình phải tập trung lại cái ngày casting để lấy lại cái lửa và cái lý do, cái chính tại sao mình đang tham gia cái chương trình này. Tại anh thấy cái khả năng của các em trong cái ngày đó rồi nhé. Anh rất là hy vọng là tụi em sẽ có cơ hội đi sâu hơn và vô vòng trong để khán giả được thấy lại cái khả năng của các em
nhá. Thì hôm nay mình biết rồi, mình nói rồi thì cái bài này nó fail, nó thất bại. Nhưng bài học rất là quan trọng, vượt qua, bỏ quên. Bây giờ lấy lại cái lửa, tìm lại cái lửa nha. Xin cảm ơn phần nhận xét của cậu 4 vị giám khảo. Vân ơi, từ nãy đến giờ Ngọc thấy là các bạn đang cảm thấy áp lực rất là nhiều. Mà thật sự ra đây là một cái nhóm mà tuổi đời còn rất là trẻ. Thì bây giờ mình cho thêm một cơ hội để lấy lại cái sự yêu thích của ban giám khảo. Đó là bây giờ chị thấy ở trên đó là cái bạn đó tóc cũng giống em lắm. Bây giờ em thử chỉ cho hai bạn nữ đi ra sao tung tăng. Đúng rồi, đúng rồi. Chính xác. Sao chị gài em nghĩ chị là em làm được em điều với đó chị. mà. Ok Ok. luôn. Rồi. Hai chị lên nè. Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Mình đến với nhau thì có gì là sai, nhưng mà không phải ai bừa bãi và căng thẳng nhiều quá, hóa ra là người thải. Mặc dù em có đẹp, mặc dù em có xinh, cho đôi mắt của em thật lung linh, nhưng mà em sẽ không dám. Anh nào dám và phải thật bình tĩnh, chân chờ được có tha. Cảm ơn hai nữ giám khảo đã thị phạm cho các bạn thí sinh. Bây giờ hai bạn làm hai lại bạn nữ thử đi làm ha. lại một lần nữa ha. Mình tươi lên, mình tươi mới lên, cười lên, tung tăng lên. Okay. Hey, L-O-U. And well. Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Mình đến với nhau thì có gì là sai, mà không phải ai bừa bãi và căng thẳng nhiều quá, hóa ra là người thải. Mặc dù em có đẹp, mặc dù em có xinh, cho đôi mắt của em thật lung linh, nhưng mà em chưa 18. Nếu anh nào dám và phải thật bình tĩnh, chân chờ đừng có tha luôn nha. Ok, cảm ơn cho hai bạn nữ và hai giám khảo của chúng ta. Xin cảm ơn hai giám khảo rất nhiều ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần chấm điểm của ban giám khảo nhé. Các bạn đã thi đấu rồi và bây giờ sẽ là phần điểm của ban giám khảo dành cho các bạn. Nhưng một lưu ý là chúng ta sẽ không công bố ngay bây giờ, và chúng ta sẽ biết phần điểm ban giám khảo dành cho chúng ta ở phần cuối cùng của chương trình nhé. Xin mời ban giám khảo. Vâng, và chúng ta đã có số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm 2 giờ sáng. Và để biết số điểm này thì chúng ta sẽ gặp lại nhau ở phía sau của chương trình nhé. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn. Sau khi nghe kết quả của ban giám khảo thì nhóm chúng tôi cũng rất là buồn. Thật sự ra thì mình thấy đó là thiếu lửa cũng như thiếu cái sự quyết tâm. Sau bài thi vừa rồi em đã cố gắng hết sức nhưng mà vẫn không được đạt được kết quả tốt. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần dự thi của nhóm thí sinh tiếp theo. Và đây chắc hẳn sẽ là một tiết mục gây bất ngờ cho rất nhiều ban giám khảo. Và đặc biệt đó chính là nữ giám khảo Lan Ngọc. Thúy Vân tin chắc là tiết mục này sẽ làm chị không thể nào rời mắt. Và bây giờ chúng ta hãy đến với phần dự thi của nhóm Thanh Long. Sau khi hoàn thành phần thi ở vòng 1, nhóm nhận thấy vẫn còn nhiều vấn đề cần khắc phục. Về sự đồng đều, biểu cảm khuôn mặt và thân sắc. Nhưng ở vòng đấu thứ 2, nhóm chúng em sẽ cố gắng khắc phục. Hãy xem sự thay đổi của nhóm Thanh Long trong vòng 2, vòng tranh tài. Sau vòng 1, nhóm Thanh Long chúng em được biết là sẽ có 4 chủ đề dành cho 4 bảng. Chúng em cũng đang lo lắng không biết là mình sẽ được nhận chủ đề nào. Người lạ ơi! Nhàn đang cầm trong tay chủ đề của vòng 2. Nhàn mới được nhận của ban tổ chức.
Chủ đề của mình là chủ đề phim ảnh, tái hiện lại nhân vật hoặc phân cảnh trong một đoạn phim. Các bạn thấy sao? Khi nhận chủ đề vòng 2 là chủ đề về phim ảnh thì nhóm em rất là lo lắng vì không biết mình phải làm gì. Nói với phim ảnh là nói tới diễn xuất. Tụi em chưa bao giờ tiếp xúc với diễn xuất nên cũng rất khó khăn và trở ngại đối với nhóm em. Sao? Ê, tụi em được không? Không hợp. Phim Cuba Sài Gòn này được nè, mọi người thấy sao? Lý do của nhóm em chọn phim Cuba Sài Gòn là bởi vì nhóm em rất thích bộ phim này. Những chiếc áo dài rất là đẹp. Bên cạnh đó, bộ phim có những bản nhạc rất vui tươi, sôi động và nhóm chúng em muốn làm thật tốt trong bộ phim này. Với bộ phim Cuba Sài Gòn thì Thi muốn tái hiện lại một phân cảnh trong phim. Nhóm chỉ có 2 tuần để tập luyện. Ngoài việc hóa thân thành các nhân vật trong phim, nhóm sẽ phải tập luyện với đạo cụ, trang phục. Đây là một thử thách rất lớn đối với nhóm. Màu sắc chủ đề vòng 2 lần này mà Thi muốn nhóm Thanh Long thể hiện là sự vui tươi, sự sáng tạo bằng cách kết hợp những kỹ thuật chuyên môn của võ cổ truyền với những điệu nhảy tinh nghịch, sôi động qua những giai điệu âm nhạc bắt tai. Khác với phiên bản gốc của phim Cuba Sài Gòn, phiên bản của nhóm Thanh Long sẽ có sự kết hợp giữa các màu sắc binh khí và đạo cụ trình diễn. Đây sẽ là một điểm nhấn cho phần thi thứ 2 của nhóm. Sáng tạo hơn, bất ngờ hơn và mong các bạn hãy đón xem nhé. He's so cute, look at that guy.
vào phần dự thi của nhóm Thanh Long. Wow. Cho phép Vân dự đoán một tí nha. Theo những gì mà Vân xem ở phía trong rồi nhìn cái phần trình diễn của nhóm mình thì bạn áo cam là chị Ngô Thanh Vân nè. Rồi bạn áo xanh là chị cô Ba Như Ý, chị Lan Ngọc nè. Rồi bạn áo vàng là cô Hồng Vân nè. Xong rồi mình có tới 4 anh ST ở đây nè. Không biết là Vân nói Vân dự đoán như vậy có đúng không ạ? Thật ra thì không biết là khán giả thấy sao, ban giám khảo thấy sao, nhưng mà em thấy từ nãy giờ đây cái phần trình diễn của các bạn, khoan bàn đến cái chuyện vũ đạo cũng như là võ thuật, thì cái nội dung mà các bạn thể hiện á, mình nhìn rõ ra được cái bộ phim. Giống như những ai mà chưa xem bộ phim thì mình cũng sẽ hiểu được một tí xíu về cái câu chuyện mà các bạn mang lên trên sân khấu này. Không biết là trong cái quá trình mà tập luyện thì các bạn có gặp những cái khó khăn gì không? Trước tiên em xin chào ban giám khảo với tất cả các vị khán giả. Trong quá trình tập luyện thì nhóm tụi em gặp cũng có nhiều khó khăn. Tụi em không nghe được nhạc, với lại diễn xuất thì tụi em cũng không bao giờ chưa có học diễn xuất bao giờ, nên tụi em không có biết diễn xuất, khó lắm. Rồi mình thêm một cái nữa là mình vừa phải mặc áo dài, mình vừa thể hiện các động tác võ thuật nè. Dạ nó vướng, khó chịu. Thật ra là khi mà Ngọc đóng trong bộ phim này á, thì có một cái phân đoạn mà em phải mặc nguyên một bộ áo dài và chạy cả một ngày luôn. Thì ngay cái phần mành nách của mình á, cái áo dài đó rất là bó và sát. Mà các bạn đánh võ nữa thì tay chân quơ lại rất là nhiều, nên chắc chắn là gặp rất là nhiều khó khăn. Nhưng mà các em cứ yên tâm, bởi vì đã có chị ở đây, chị sẽ mua chuộc các ban giám khảo ở đây để cho điểm cao một tí. Cảm ơn chị. Chị hơi bất ngờ một tí xíu, bởi vì không nghĩ là nhà mình đã chuyển từ tiệm may sang võ đường hồi nào không biết luôn. Trời ơi. Hình như chị ơi, em nhớ là trong phim là chị Vân có tác chị một cái thôi đó, đúng không ạ? Mà ở đây là đánh. Đó đánh là nhìn nguyên không nhân. ra. Nếu mà ở trong phim mà chị biết võ là chị đã né được cái cú tác đó rồi. Không phải chịu đựng. Em phải ăn tới 10 cú tác lần đó anh. Có 10 thôi đó hả chị? Em ơi, chị Vân là đã nữ, chị ấy tác cái nào là xứng đáng cái đó. Lúc đó là cái má chị nó xệ một bên luôn á. Nhưng mà thật sự là rất là dễ thương, bởi vì đây là một cái tiết mục mà gọi là nó rất là thoải mái và vui nhộn, nó không có đem đến cho mọi người cái cảm giác mà phải căng thẳng khi mà coi tiết mục này. Mình sẽ không bàn về diễn xuất cũng như là không bàn về cái tiết tấu âm nhạc, bởi vì chị biết chắc chắn là mấy em cũng đã cố gắng hết sức mình, nên chị tin là các anh chị ban giám khảo ở đây sẽ có một số điểm cao cao để ủng hộ cho các em. Vì đây là bộ phim Cô Ba Sài Gòn nên em phải hỏi thêm chị nữa là chị thấy cái phần kết hợp của các bạn cùng với bộ phim và tất cả những cái mà các bạn trình diễn trên sân khấu thì như thế nào ạ? Tại vì chị đã học qua Cascader được khoảng 3 tháng và sau đó có học thêm 2 tháng nữa. Thì nhìn nhất là bạn nữ áo đỏ nè, đá cao á, trời, đó là cái mà chị mê nhất, mà chị tập để làm sao mà tung được một cái đá lên cao và giữ y nguyên được như vậy. Thì trong bộ phim á, chị cũng có một cái phân đoạn phải làm cái điều đó, nhưng mà chị làm mà hoài không được. Ngày hôm nay coi thấy em thực hiện nó dễ dàng quá. Rồi có những cái cú mà các em bay lộn á, thích vô cùng luôn. Các em có biết cái cảm giác mà một tiết mục thành công á, là khi mà một người ngồi xem và muốn được làm giống như các em và đứng dậy để mà hoan hô và cổ vũ, thì chị nghĩ là ngày hôm nay tiết mục của các em cũng đã khá thành công rồi. Quý vị ơi, chị Ngọc là giám khảo khách mời nên chị Ngọc không biết là chương trình của mình cứ muốn là được thôi, muốn thử là được thử liền luôn. Cú đó gọi là cái gì ta? Đá song phi phải không? Em đá thì sao phạm em cho có thể... chị Ngọc. Rút cái này đá lên. Rồi, ok. 1, 2. 1, 2. Được không chị? Nãy là đá thử rồi đó chị, còn bây giờ mình đá... Đá thiệt nè chị ơi, đá lại đi, em quay cho. Rồi bây giờ mình đá trúng thử xem nào. Wow. Thôi,
Bây giờ em đứng ở đây, em là một trong những thành phần của khu Ba Sài Gòn. Em muốn năn nỉ mấy anh mấy chị á, cho điểm mấy bé cao cao một tí, em cảm ơn. Lần đầu tiên ở chương trình chúng ta mà giám khảo lên xin giùm cho thí sinh. Xin được cảm ơn chị Lan Ngọc. Xin mời phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Anh cho anh bình luận trước đi. Nó có một cái hay với cái tiết mục này, rất là thông minh. Vì cái thời của cái phim này là 60-70 đúng không? Dạ đúng rồi. Và cái âm nhạc và mấy cái động tác là biên đạo chọn cho tụi em nó rất là hợp lý. Mấy cái động tác nó hơi disco và fruit đó, nó rất là vô. Cái tổ hợp chung, cái phần cuối thì đúng cái nhạc nó hơi khó, nó nhanh. Và nếu mà mình không có nhiều khả năng với âm nhạc thì nó sẽ có nhiều cái vấn đề. Và anh thấy rõ ràng cái vấn đề về cái tổ hợp cuối cùng. Nhưng tụi em có một cái sẽ giúp cái bài của các em là cái sự giải trí và thu hút. Và 4 bạn nam cái gương mặt rất là sáng, rất là sáng. Duy nhất là bạn nam ở đây nè. Nhưng mà mở đầu rồi cái mấy cái nụ cười như vậy trời mừng luôn á. Đúng rồi, đối với anh chưa hài lòng lắm, nhưng một số phần lúc anh ngồi ở đây thì anh cũng thích xem nhé. Cảm ơn các em. Em cảm ơn anh. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo John Huy Trần. Thật ra khi mà với cái võ cổ truyền á, Thanh Long võ đạo này á, khi mà em chọn cái cốt truyện này á, nó khá là hay, nó phù hợp. Cái tiết mục á thì nó cảm thấy là nó thu hút chị. Biểu cảm á, về cái biểu cảm gương mặt thì chị rất là thích cái thần thái của 4 bạn nam. Khi mà mọi người bước ra rồi cách mọi người nhún nhảy thì nó mang đúng cái tinh thần mà cái câu chuyện mà mọi người muốn kể. Có một cái mình cảm thấy rất là hay, đó là các bạn biết sử dụng cái khăn lúc mà hai như ý trẻ với như ý già gặp nhau, đúng không? Là hai bạn múa kết hợp. Thì đó là một cái mà mình thấy nó sáng tạo. Nó sáng tạo. Cũng có điểm nhấn, cũng vô nhạc đó. Dạ. Đó. Chúc mừng các bạn. Và xin mời phần nhận xét của giám khảo Trang Ba Nguyễn. Chị nói mấy cái điểm mạnh nhất nha. Trước á, chị khen á, là cái nhóm này có cái điểm hay và điểm mạnh á, là dùng binh khí được. Trâm ơi muốn nói á, là cái sáng tạo á, của cái đạo cụ rất là hay. Rất là giống như là mỗi lần trước ấy, thì có cái quạt này nha, mà lần này là dùng cái khăn hoàng. Thấy rất là hay, chị thích cái đó. Chị hỏi trước nha, tại sao là trong cái câu chuyện nó lại có binh khí, là cái em kể là tại sao cái trong cái câu chuyện nó ra binh khí là làm sao? Bọn em sử dụng khăn như là một tấm vải, rồi nhuyễn tiên như là một cây thước dây, và song bút như là cái chì vẽ của mình để đo vải vẽ. Dạ. Wow. Cái khúc mà chị thích á là hình như là hai chị đó đang biểu diễn chung với nhau á, hình như là chị nghĩ là phải cái gương không? Đúng là trong phim là câu chuyện nó cũng là như lúc vậy đó chị luôn. hơi bị confused một chút, mà coi khoảng chừng 1-2 giây là biết là ok bây giờ là hai người đang có cái gương, nghĩa là đang làm giống nhau y chang nhau vậy. Chị thấy cái khúc đó biên đạo rất là hay, chị thích cái khúc đó lắm. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần chấm điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Thanh Long. Vâng, xin được cảm ơn các bạn trong nhóm Thanh Long nhé. Chúng ta sẽ gặp lại sau và các bạn cũng sẽ biết số điểm của ban giám khảo ở phần cuối của chương trình. Xin cảm ơn các bạn. Tụi em chỉ có 2 tuần để luyện tập mà vừa phải kết hợp võ thuật, vũ đạo trên nền nhạc, cho nên đây là một cái thử thách rất là khó khăn đối với chúng em. Nhóm em cũng cảm thấy rất là vui khi đã hoàn thành xong bài thi của mình. Diễn xuất của chúng em thì vẫn chưa tốt và bài chúng em thì vẫn chưa có đều lắm. Chúng em sẽ cố gắng trong vòng thi tiếp theo. Và bây giờ hãy cùng chào đón sự xuất hiện của đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam.
tới bước vào vòng 2 thì em khá lo lắng vì hiện chưa có biết được chủ đề mà đội em sẽ phải thi là chủ đề gì. Thì không biết cái chủ đề đó thì nó có hợp với mình không. Kim đã nhận được chủ đề của vòng 2 thì mọi người có đoán được chủ đề của mình là gì không? Chủ đề của mình là phim ảnh. Mình sẽ tái hiện lại nhân vật hoặc là một phân cảnh trong một bộ phim. Khi mà vừa nhận được chủ đề của vòng 2 thì có rất là nhiều cái ý tưởng cho những cái bộ phim mà nhóm sẽ chọn lựa. Mọi người nghĩ là mình sẽ nên chọn phim gì? Phim phải có võ thuật trong đó. Hay là phim Mỹ Nhân Kế. Em nghĩ là cái phim Tắm Cám cũng hay. Mỹ Nhân Kế thì nghĩ là có nam nữ mà chỉ đội nữ nhiều hơn nam. Nhưng mà sau khi thống nhất lại thì nhóm lại chọn là bộ phim Mỹ Nhân Kế. Để truyền tải nội dung của một bộ phim đến người xem thì các võ sinh phải có sự diễn xuất rất tốt. Ví dụ như là sự biểu cảm của gương mặt, sự di chuyển của hình thể. Làm thế nào để võ sinh có thể kết hợp kỹ thuật chuyên môn, vũ đạo và âm nhạc, khiến 3 yếu tố này hòa quyện vào nhau để có thể truyền tải đến khán giả nội dung của bộ phim mà võ sinh mong muốn. Trong bài thi của vòng 2 này thì có 2 điều rất là khó khăn. Thứ nhất là tương tác. Giữa bạn nam và bạn nữ phải có sự kết hợp ăn ý với nhau và có sự tương tác để có thể thể hiện được cảm xúc trong bài biểu diễn. Cái thứ hai nữa là về bài thi là phải làm liên tục, không được để lỗi trong đó. Dù trong cái thời gian thực hiện cái động tác hoặc là cái skill đó có dính chấn thương hoặc là bị đau hay là không được ổn, nhưng mà cũng ráng sau khi làm xong đau vẫn nghiêm túc để hoàn thành tốt cái phần đó. Tất cả các nhóm trong bảng A đều thể hiện hết mình về cái phần thi của mình. Mỗi đội đều có những phong cách và những đặc trưng riêng. Quan trọng là lúc lên sân khấu bạn có khẳng định được bản lĩnh và trình độ của mình hay không. Đối thủ lớn nhất đó chính là chính bản thân mình. Nhóm sẽ cố gắng tập luyện tốt để có thể vượt qua chính mình, để mang lại một bài biểu diễn tốt nhất. Nhóm cũng đã có sự sáng tạo. Nếu mà kết cục như trong phim thì sẽ không còn gì hay nữa. Điều bất ngờ thì mong là mọi người sẽ đón xem trong phần trình diễn của nhóm. Chắc sao cõi đời này đâu đến. Người lặng nhấp chén say, lắm trong lòng mình những đắng cay. Ngày dài thấm thoát rơi, muốn quên đi những phận đeo trôi. Lòng ngàn cũng mãi phèn, lắm trong buồn hoài cũng thấy quen. Ngồi buồn nó xen, trách sao cõi đời này đổ đến. Chờ người nơi ấy về đây mang theo dấu yêu, chờ che cho nhau những đêm lạnh lùng. Chờ người đâu thấy người còn ngoài xa cách xa, một mình trong đêm lắng nghe gió than.
Và đây là nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Dạ, lời đầu tiên là cho em gửi lời chào tới chị Gemma xinh đẹp, anh John Huy, Matt Kun, chị chân dài Minh Tú và chị đẹp Ninh Dương Lan Ngọc. Và toàn bộ có quý vị khán giả có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Bộ phim này thì nói về là các kiều thị sống ở đường Sơn Quán, họ cướp tài sản của các quan lại và tham ô. Sau đó họ để mưu sinh cho cuộc sống của mình thì họ vô tình cướp cái viên xá lị của các quan triều đình. Thì quan triều đình mới âm thầm cho một người trà trộn vào trong cái tủ lầu đó. Thì em chính là cái người đả nữ đó. Nhưng mà sau một thời gian mà sống chung thì rất là có cảm tình với lại đường Sơn Quán, với các kiều thị, nên em đã hướng theo cái thiện, có nghĩa là cướp của người giàu chia cho người nghèo. Và cái khó khăn đặc biệt ngày hôm nay á, là tụi em vừa phải thay người ngay lập tức trong sáng hôm nay, là mới đổi người luôn. Tại vì hôm qua lúc mà chạy sân á, là có một bạn tập luyện á, thì bạn té vô trong một cái cạnh, đứt 2 cái ngón chân, phải may 3 mũi, 2 tới 3 món thì máu chảy. Em tưởng lúc mà bạn còn thuốc tê á, thì bạn nói là chắc được chị ơi, em thấy em xoay ổn. Nhưng mà tới lúc mà hết thuốc tê rồi á, nói chị ơi em không có đặt cái chân xuống được. Nên bắt buộc sáng hôm nay tụi em phải thay người, và tụi em phải vô thật là sớm để chạy lại sân khấu và cho mấy bạn chạy lại. Đó là đây là người mới. Wow, đây là người mới. Nhưng mà khi mà các bạn đã tập luyện cái bài này trước đó thì em có theo dõi không? Em có biết cái bài này trước đó hay không? Hay là sáng hôm nay là em mới bắt đầu tập? Đúng ra là có theo dõi các anh chị tập nhưng mà không có tập trung. Nhưng mà sáng bắt đầu nghe tin là chị bị thương là từ tối hôm qua, nhưng mà sáng hôm nay bắt đầu vô chạy sân với tất cả mọi người luôn. Và sau đó tụi em lên sân khấu và diễn như vậy thì mình thấy rõ ràng là cái tinh thần của nhóm của em nó phải rất là tuyệt vời để làm một cái điều tốt như vậy. Thiệt. Tụi em muốn thể hiện thật tốt để bạn cũng sẽ cùng vui chung với đồng đội của mình. Bạn đâu? Bạn ở đâu vậy? Chúng ta không thi đấu cùng nhau, nhưng mà bây giờ mình lên sân khấu cùng với nhau nhé. Vui lên đi, vì tụi em đã làm rất tốt nha. Nói về cái tiết mục thì cái phần đầu anh thấy rất là ấn tượng. Vì lúc đó nó nhìn y chang như một cái bài múa. Mình có 4 cái khối khác nhau, và mỗi khối có mấy cái động tác khác biệt luôn nhá. Và lúc tụi em thể hiện mấy cái động tác đó, cái tay nó rất là đẹp và thoáng. Cái chân luôn, lúc tụi em làm mấy cái động tác chân, cái động tác đá, lúc mình có thể nói múa nhá, thì cái chân rất là dài và tụi em duỗi chân luôn, rất đẹp. Là phải nhớ đây là một cái bài võ thuật và vũ đạo, nhưng mà cái phần đầu nhìn y chang như vũ đạo, thì chúc mừng tụi em về cái điều đó. Tiếp theo, nhảy múa mấy cái động tác thì nó không có đơn giản lắm, nhưng tụi em cũng có một biên đạo dạy cho tụi em mấy cái bưng bê. Một cặp bưng bê thì khó rồi, nhưng mà mình có 3 cặp phải là một cái bưng bê giống nhau và đều với nhau. Và sau đó một cái bưng bê lúc mình phải nắm cái tay và chân và kỳ xoay. Đó, đẹp lắm luôn. Mượt, nó không có một cái phần nào là cái tâm lý của mình bị đứt. Thế tại tụi em quen, tụi em tập rất là tốt thì nó sẽ mượt và thành công như vậy. Một cái thì anh muốn tụi em tập trung một chút xíu là về mấy cái bước chuyển nhá. Tại võ thuật, nhảy múa, vũ đạo, mọi thứ tụi em làm tốt, nhưng mà lúc mình phải chuyển, nó có mấy lần một số bạn hơi mất cái nhân vật của mình. Một bạn anh thấy rất là ấn tượng là bạn áo đỏ. Áo đỏ từ đầu đến cuối, anh nhìn em hoài nhá. Thì có thể trong cái lần sau mình phải diễn gì đó, có thể em sẽ giúp mấy bạn nhiều hơn nữa. Hoặc nếu mà tụi em có thời gian để xem lại mấy cái clip thì xem bạn đỏ nha. Bạn đỏ sẽ giúp tụi em rất là nhiều về cái biểu cảm tuyệt vời. Rất là thích bài này. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo John Huy Trần. Và xin mời giám khảo Gemma Nguyễn. Gemma rất là vui, rất là hay. Chị thấy khúc mà các em nên mềm mại á, thì nó mềm, nó ra đúng nét.
Rồi khúc mà múa giỏ thì nó cứng thì nó đúng chỗ, nghĩa là chỗ mềm thì mềm mà chỗ cứng thì cứng. Chị thấy cái bài trình diễn này rất là thành công, chị chúc mừng các em. Cảm ơn giám khảo Trâm An Nguyễn. Em mời chị Minh Tú. Thật ra đây là một trong những cái tiết mục mà mình phải đánh giá cao về cái việc mà các bạn sử dụng bối cảnh. Từ những cái đạo cụ như bàn ghế, cái trang phục của các bạn, rồi cái cách mà các bạn diễn khi mà mới ra thì là cướp tiền, xong rồi sau đó vui chung với nhau, thì nó kể được cái câu chuyện để cho người nào mà người ta chưa coi phim người ta cũng sẽ hiểu được. Cái mà di chuyển đồng đội của các bạn cũng rất là đều. Mà cái mà mình cảm thấy rất là ngạc nhiên đó là cái biểu cảm của các bạn. Tại vì lúc mà mình coi clip thì có những cái khó nhất là lúc mà các bạn phải va chạm với nhau. Thường con trai với con gái thì các bạn rất là mắc cỡ. Coi cái clip thì là mình thấy như vậy. Nhưng mà khi lên sân khấu này thì nó hoàn toàn khác. Các bạn diễn ra được, nó rất là tự nhiên, mà cái biểu cảm của các bạn nam trong cái tiết mục này cũng rất là hấp dẫn. Về cái kỹ thuật võ thì mình không nói đi, tại vì các bạn cũng đã có nhiều năm kinh nghiệm rồi. Cái quan trọng mà có biểu cảm được nên cái câu chuyện không và có kể lên không thì cái thần thái mà các bạn mang lại mình cũng đánh giá rất là cao và chúc mừng các bạn. Chị Lan Ngọc, chị thấy nhóm của mình hôm nay diễn làm sao chị? Chị thì chị hơi bực mình một chút xíu. Đó là thật ra mà nói là khán giả người ta đi coi một cái tiết mục thì người ta sẽ chú ý đến câu chuyện nè, người ta chú ý đến diễn xuất, người ta chú ý đến những cái gây ấn tượng. Mà bây giờ các em làm đủ hết rồi thì chị đâu còn gì để nói nữa đâu. Thật sự luôn anh, tại vì những cái mà giống như các anh chị nãy giờ nhận xét cái thứ nhất là diễn xuất. Mấy em ra là từng cụm một, mỗi người quyến rũ một người mà chị phải đảo mắt liên tục để mà coi. Chị sợ là bỏ lỡ luôn á. Lúc đó mình đang coi cái bé giữa xong y nhảy qua đây coi xíu, anh ấy đang cười đó là bạn nam đằng sau đó cười lả lơi, mặc dù là nói ở trên clip là em làm không được nhưng mà lên khoái. Mấy bạn đằng sau nữa, không biết là mọi người có để ý hay không, đó là cái lúc mà đoạn cuối cùng mấy em tấn công dữ dội quá, anh quay phim ảnh lọt xuống đây luôn. Anh quay không kịp, có nghĩa là nó đẩy lên cao trào khiến cho mọi người không rời mắt được một tí nào hết. Và nhất là những cái tổ hợp chắc chỗ nào rồi mềm mại lại chỗ nào, đó là những cái điểm mà coi cực kỳ thích và cuốn hút theo từng ly từng tí một. Chắc có lẽ đây là cái tiết mục mà chị thích nhất. Mình thích rồi, mình khen rồi, nhưng mà cái mình thích nhất là cái đoạn nào trong cái tiết mục này ạ? Chị thích nhất là cái đoạn mà các bạn cầm nhau để xoay á anh. Cái đoạn đó chị thấy được luôn là cái đồng đội của mọi người như thế nào luôn á. Cái lúc mà đưa bạn nữ xuống nha, rồi mọi người nhìn qua nhau để mà bắt đầu quay để cho nó đều cùng với nhau á, thì cái đoạn đó là thể hiện cái sự đồng đội nó tốt nhất luôn. Vâng, xin cảm ơn phần nhận xét của cả 4 vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần cho điểm nhé. Xin mời 4 vị giám khảo sẽ cho điểm. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Đấu trường Võ Nhạc và chúng ta đã được xem 4 phần trình diễn của 4 nhóm thí sinh trong ngày hôm nay. Và bây giờ sẽ là phần công bố kết quả. Nhóm nào sẽ là 2 nhóm an toàn và 2 nhóm còn lại sẽ là 2 nhóm nguy hiểm. Họ sẽ giành lấy cơ hội đi tiếp vào vòng trong với sự bình chọn của 101 khán giả tại trường quay. Các nhóm thí sinh thân mến, các bạn cũng đã thi đấu hết mình trên sân khấu của Đấu trường Võ Nhạc. Và ban giám khảo đã đưa ra những lời nhận xét cũng như số điểm dành cho các bạn. Và trên tay của Thúy Vân, đó chính là kết quả. Nhóm có số điểm cao nhất sẽ ở lại với chương trình và an toàn bước vào vòng tiếp theo. Với số điểm trung bình
là 9 điểm. Và số điểm lần lượt của ban giám khảo dành cho các bạn. Với giám khảo John Huy Trần 9 điểm, giám khảo Gemma Nguyễn cũng là 9 điểm, giám khảo Minh Tú cũng lại là 9 điểm, và giám khảo khách mời Lan Ngọc cũng là 9 điểm. Đó là nhóm. Xin chúc mừng đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Xin chúc mừng các bạn, điểm trung bình của các bạn là 9 điểm và các bạn đã an toàn. Hẹn gặp lại các bạn ở vòng 3 của chương trình. Và nhóm tiếp theo, An Toàn, với số điểm trung bình rất xích sao với nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam là 8.9 điểm. Và với số điểm của giám khảo John Huy Trần dành cho các bạn là 9 điểm, giám khảo Gemma Nguyễn cũng dành cho các bạn 9 điểm, giám khảo Minh Tú là 8,5 điểm và giám khảo Lan Ngọc là 9 điểm. Xin được chúc mừng nhóm Vô Việt Nam 1938. Các bạn chính là nhóm An Toàn tiếp theo. Xin được chúc mừng các bạn. Và Thúy Vân xin được mời nhóm Vô Việt Nam 1938 và nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam sẽ vào bên trong nhé. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở vòng 3. Xin chúc mừng các bạn một lần nữa. Và Thúy Vân cũng xin được công bố số điểm trung bình của nhóm Thanh Long là 8 điểm, với số điểm của giám khảo John Huy Trần là 7.5, giám khảo Gemma Nguyễn là 8 điểm, giám khảo Minh Tú là 8 điểm và giám khảo Lan Ngọc là 8.5 điểm. Và chúng ta có nhóm 2 giờ sáng với số điểm trung bình là 7.4 điểm, với số điểm của giám khảo John Huy Trần là 7 điểm, số điểm của giám khảo Gemma Nguyễn là 7 điểm, giám khảo Minh Tú là 7.5 điểm và giám khảo Lan Ngọc là 8 điểm. Ở vòng này thì chúng ta sẽ có sự bình chọn của 101 khán giả ở trường quay. Khán giả thân mến, tất cả mọi người sẽ bình chọn cho nhóm mà mình yêu thích nhất. Nhưng trước tiên thì chúng ta sẽ cùng trò chuyện với các bạn. Trong cái phần trình diễn ngày hôm nay thì em cảm thấy như thế nào và em có lời gì muốn chia sẻ với tất cả mọi người không? Thì nhóm em hôm nay đã làm hết sức của nhóm và có một số lỗi là một số động tác vẫn chưa đều, nhưng mà em cảm thấy là nhóm em hôm nay mọi người đã làm rất tốt. Em có lời gì muốn chia sẻ với lại ban giám khảo cũng như là quý vị khán giả 101 khán giả ở trường quay không? Nếu hôm nay mọi người bình chọn như nhóm Thanh Long thì nhóm Thanh Long sẽ khắc phục những lỗi đã phạm trong hôm nay và sẽ làm tốt hơn trong vòng sau. Siêu dễ thương. Rồi, cảm ơn nhóm Thanh Long nhé. Bây giờ thì chị hỏi nhóm 2 giờ sáng, cái cảm xúc của nhóm chúng ta đang như thế nào? Thực sự thì nhóm của tụi em hôm nay chưa hài lòng với cái bài biểu diễn của mình. Tại vì thời gian vừa qua khi mà tập luyện với nhau á, mọi người không có được cái sự đoàn kết chung. Nhưng mà ngày hôm qua khi mà mọi người chạy sân khấu, có những cái lỗi nó xảy ra như là trơn, giày hoặc là đồng phục hay là như thế nào đó, hoặc là mọi người cũng có những cái sự mệt mỏi. Thì anh biên đạo anh cũng có nói là anh không cần tụi em phải vào vòng trong, nhưng mà anh cần tụi em làm sao ngày mai thể hiện hết tất cả những gì mà mình đã tập luyện trong thời gian qua và làm sao để chiến thắng chính bản thân của mình thôi. Còn chiến thắng những đội khác thì nó chỉ là để mình đi vào vòng trong, nhưng mà cái đó thật sự rất là khó với tụi em. Tụi em cũng muốn xin lỗi anh Hào là hôm nay tụi em đã không làm cho anh vui được. Em xin lỗi. Và nếu như những bạn đang tham gia chương trình, đang xem chương trình của ngày hôm nay, có thể yêu thích và bình chọn cho nhóm 2 giờ sáng. Nhưng mà một cái anh muốn tụi em
nghĩ sâu hơn. Là nếu mà tụi em hứa và tụi em sẽ làm cái này và cái kia, tụi em phải suy nghĩ là mình sẽ làm thế nào, làm việc chung với nhau sâu hơn nữa và tìm ra cái cách để cho mình có cái, để mang lại cái tinh thần của nhóm. Tại nếu mà tụi em không có tìm cái điều đó được thì tụi em sẽ rơi vào nguy hiểm nhiều lần, hiểu không? Ok, thì cố gắng suy nghĩ sâu hơn nữa cái cách mình sẽ làm thế nào. Và nếu mà tụi em tìm ra cái phần đó, tụi em sẽ gặp rất là nhiều thành công. Dạ em cảm ơn. Chúng ta đã nghe phần chia sẻ của nhóm 2 giờ sáng cũng như là phần chia sẻ của nhóm Thanh Long. Và đây là lúc mà 101 khán giả trường quay sẽ bình chọn cho các bạn. Và quý vị hãy truy cập vào website đấu-trường-võ-nhạc.com để bình chọn cho nhóm mà quý vị yêu thích nhất nhé. Và 30 giây của quý vị khán giả bắt đầu. Hết giờ. Chúng ta đã có kết quả. Và nhóm đã được sự bình chọn của 101 khán giả đi tiếp vào vòng tiếp theo với số phiếu là 56 phiếu. Xin được chúc mừng nhóm. Xin được chúc mừng nhóm Thanh Long. Như vậy là rất tiếc chúng ta phải chia tay với nhóm 2 giờ sáng với số phiếu là 45 phiếu. Vâng, rất tiếc phải nói lời chia tay với nhóm 2 giờ sáng. Các bạn đã có một trải nghiệm rất tuyệt vời tại đấu trường võ nhạc và hy vọng là các bạn sẽ giữ niềm đam mê của mình nhé. Xin cảm ơn các bạn. Thưa quý vị, như vậy là tập phát sóng đầu tiên của vòng thứ 2 vòng tranh tài chương trình đấu trường võ nhạc đến đây là kết thúc. Chúng ta đã chọn ra 3 nhóm của bảng A sẽ đi vào vòng tiếp theo. Và quý vị hãy nhớ đón xem chương trình của chúng tôi vào lúc 19h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình đấu trường võ nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Chương trình đến đây xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào 19h30 thứ Bảy tuần sau. Là Tùng không còn gì để nói vì Tùng quá phấn khích với cả cái bài này. Đến tận bây giờ tim vẫn còn đang đập rất là nhanh. Đầy cảm xúc, đầy điểm nhấn. Không biết nói gì nữa. Quá hay. Bản thân chị đang muốn coi lại tiết mục này một lần nữa. Tinh thần như này thì chắc chắn là các bạn sẽ tiến xa hơn nữa. Đón xem tập 6 đấu trường võ nhạc phát sóng vào lúc 19h30 ngày 19 tháng 5 năm 2018 trên kênh HTV7. Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình.